Việt Nam đất nước sông núi, Việt Nam đất nước sông núi, tự do vững bình bác ái muôn đời. Việt Nam đất nước sông núi, Việt Nam đất nước sương nhau, Việt Nam để xây tháp chung người dài lâu. Việt Nam đất nước sông núi, vì xin nước họ xây dựng. Việt Nam đất nước đất nấu cho đời. Cùng nơi. Nam muôn năm Việt Nam muôn năm Việt Nam hương đất nước sang ngời. Nam muôn năm Việt Nam muôn đời. Quý vị vừa hát xong ở Việt Nam, quý vị có thấy một điều gì không? Một cái điều mà chúng ta thấy rằng là một cái câu rất là thân thương: Việt Nam không đòi thương máu, Việt Nam kêu gọi thương nhau, Việt Nam đầy tiếng nói khi xây tình người. Quý vị biết rằng là còn một câu nữa: Việt Nam tôi còn thế mới. Ngày hôm nay chúng ta là những người đang đứng. Hello, em có cho em hỏi chút được không? Yeah, sure. Okay. Xin lỗi, anh tên gì và anh ở đâu? Hôm nay mình tới đây để làm cái gì vậy anh? Hôm nay tới đây cái trước mặt của Supreme Court để support bà bé và các mình đi cho Supreme Court và gọi với lại một phần nữa là support bà bên trong của cô mời. Dạ, cảm ơn anh rất nhiều. Dạ. Mời mọi người và tất cả mọi người chúng ta cùng hát chung bài hát của nhạc sĩ Nguyễn Đức Quang. Bài hát này ở tại Việt Nam đã bị cấm từ rất là lâu. Khi mà em đứng vô nữa, thiếu em. Em nữa, thiếu em. Thiếu em, nó giận rồi, có lần thấy là giận à. Kêu tối không có kêu nó qua hát rồi. Ôi vậy á. Đường dài muôn ngàn chờ một trời tươi sáng vàng, lê sâu bằng chân trong xin một thời xa xăm, đôi mắt ta càng sáng theo dây sức xe trong sáng. Ta như nước sông dâng ta cứ bao giờ tàn. Đường dài ngàn trời người sang vui. Nụ cười làm người là nụ cười vẫn trôi. Nếu nước ta đang tới sung sinh và mặc nhân ra. Ta tự hành vắng nhang dồn lại. Dưỡng xa thịt này cha ông miệt mài từng giờ qua. Từng hey, bye bye cả nhà nha, love you, nhớ đi bầu cho tổng thống Trump yêu của mình nha. Và đảng Cộng hòa.